nền 11. Mác Lê Hoang Tưởng. Hồ Chí Minh là đảng viên cộng sản Pháp, cộng sản quốc tế, cộng sản Trung Quốc. Dư luận mặc nhận Hồ Chí Minh là đảng viên cộng sản Việt Nam, nhưng thực tế không thấy tư liệu nào về chuyện này. Hồ Chí Minh, đảng viên Đảng Cộng sản Trung Quốc, dân đất. 1. Năm 1938, Hồ Chí Minh đã bị an trí ở Liên Xô, nhờ Mao Trạch Đông can thiệp lại đi Trung Quốc lần thứ 3, đến Diên An tìm sự hỗ trợ của Cộng sản Trung Quốc. Hồ Chí Minh hoạt động với đảng này ở Tây An và Diên An. Theo một đơn vị của lệnh bắt lộ quân về Thế Lâm, thời gian này Hồ Chí Minh mang tên Hồ Quang, cấp bậc thiếu tá. Vào cuối năm 1939, thiếu tá Hồ Quang là đảng viên Đảng Cộng sản Trung Quốc, cùng sự tại bắt lộ quân của tướng Chu Đức. Theo hồ sơ quân phạm được Trung Quốc lưu trữ, thiếu tá Hồ Quang có phần lý lịch như sau. Sơ yếu lý lịch của Hồ Quang, đất chủ tịch Hồ Chí Minh, tại lớp huấn luyện Nam Nhạc của tỉnh Hồ Nam năm 1939. Hồ Quang 38 tuổi, như vậy là Hồ Chí Minh khai sinh năm 1991. Phụ trách hiện đài Quảng Đông, thiếu tá tốt nghiệp Đại học Việt Nam, giáo viên trường trung học, viết ngoại ngữ quốc ngữ. Ảnh 1, ảnh 2, nguồn lưu trữ Trung Quốc năm 1939. Báo Tương Sơn loan tải hình Hồ Chí Minh hàng đầu, thứ hai từ bên phải có dấu chân. Tham gia đấu tranh chống xâm lược và chính là thiếu tá Hồ Quang, phục vụ trong quân đội nhân dân giải phóng Trung Quốc. Tại quân khu Quảng Châu, tướng Chu Đức, tướng Diệp Anh đã mở một bản đồ lớn ở Trung Quốc. Họ thảo luận về vị trí địa lý với Nguyễn Ái Quốc. Đây là giữa tháng 10 năm 1930. Chu Đức nói với Quốc rằng các tỉnh Tây Bắc quanh thành phố Hoàng Sa của Bắc Kinh đã bị mất vào tay Nhật Bản và chính quyền mới đã được thiết lập. Ông tiếp tục, họ vừa mới chiếm Thượng Hải và đắc tiến về sông Thiên Tử để kiểm soát Hán Khẩu. Ông chia sẻ với các nhiệm vụ của quân đội giải phóng nhân dân Trung Quốc, viết tắt PLA. Ông mời quốc tham gia trong các cuộc đánh giá về sức mạnh và điểm yếu của đối phương và giúp phát triển một số kế hoạch chiến lược khẩn cấp. Bị hạn chế nghiêm trọng trong các phong trào của mình ở nơi khác, Quốc có thể ở lại Trung Quốc trong 3 năm. Ông có thể đóng vai một trò chiến lược quan trọng trong quân đội giải phóng Trung Quốc. Để đổi lại sự bảo vệ của họ, để bên ngoài có thể thấy rằng sự hiện diện của Nguyễn Ái Quốc ở Trung Quốc là để nhận một hướng dẫn từ Trung Quốc. Quốc quá khiêm tốn để cung cấp cho chính mình tín dụng. Ai đây? Ngày 30 tháng 1 năm 1950, Hồ Chí Minh trong quân phục giải phóng quân Trung Quốc gặp lại Chu Đức. 2. Theo Thủ tướng Lý Bằng tiết lộ công cuốn Lý Bằng ngoại sự nhật ký hòa bình phát triển hợp tác, các hoa xã đã xuất bản nói về quan hệ giữa hai nước và hội nghị thành đô năm 1990. Thì Phạm Văn Đồng cũng từng đi lính Trung Quốc. Đảng Cộng sản Việt Nam luôn chỉ trích một số tướng lĩnh miền Nam là lính đánh thuê cho Tây, sẽ vật vả thân Hồ Chí Minh và Phạm Văn Đồng đi lính và dân đất cho Trung Quốc thì xấu nhạo. Trong tác phẩm Những lời đắc tối, viết ra gần Bích Khảo kể lại rằng Hồ Chí Minh biết mình bị đệ tam quốc tế, tức Liên Xô loại trừ, đuổi kéo về Biển Đông và biết Mao là thủ lĩnh các phong trào cộng sản châu Á, liền xin vào làm việc cho các lộ quân cùng lúc tuyên thệ gia nhập Đảng Cộng sản Trung Quốc. Mao quan tâm xây dựng Hồ dùng làm bất bài thẻ mai phục đường thủy trong Tây Bắc, cách sạch xứ Việt Nam và căn cứ trên đoạn vùng Đông Nam Á. 3. Ngày 15 tháng 6 năm 1956, Thứ trưởng Ngoại giao Cộng sản Việt Nam Vũ Văn Kiêm
Sau làm ngoại trưởng thời gian năm 1961, năm 1963, khi tiếp tham tá tòa đại sứ Trung Quốc Ly, tức Lý Thế Dân tại Hà Nội đã tuyên bố dựa vào tài liệu mà phía Việt Nam có trong tay, các đảo Tây Sa, tức Hoàng Sa, và Nam Sa, tức Trường Sa, xét về lịch sử thuộc về Trung Quốc. 4. Ngày 14 tháng 9 năm 1958, Thủ tướng Cộng sản Phạm Văn Đồng đã trả lời công hàm của Chu Ân Lai 10 ngày trước, ký công hàm dâng Hoàng Sa, Trường Sa cho Trung Quốc. Theo Đảng Việt Phương, người làm ký riêng của Phạm Văn Đồng trong 25 năm, cho hay là trước khi ký công hàm này, Đồng có bàn bạc với Hồ Chí Minh và vấn đề còn được đưa ra bàn ở cấp cao nhất. Việt Phương nói, lúc bấy giờ, quan hệ Việt Trung đang rất ổn. Việt Nam đang có quan hệ ngây thơ về chủ nghĩa quốc tế vô sản, quan điểm ngây thơ từ người cao nhất của ta chứ không phải ở cấp độ thừa. Trung Quốc hiểu ra sự ngây thơ đó và đã có ý đồ không tốt. Năm 1958, trưởng ban tư tưởng Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, tổng biên tập báo Nhân dân là Hoàng Tùng đã tuyên bố thà giao Hoàng Sa và Trường Sa cho Trung Quốc cùng phe xã hội chủ nghĩa anh em, còn hơn để tụ tụ Sài Gòn quản lý. Cộng sản Việt Nam coi nặng ý thức hệ giai cấp hơn dân tộc, biến chúng thành một lũ vong quốc. 6. Ngày 9 tháng 5 năm 1965, các tuyên bố về việc chính phủ Hoa Kỳ quy định vùng sự cho lực lượng của họ tại Việt Nam, nhà cầm quyền Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa nói, Tổng thống Mỹ Lyndon Johnson đã chỉ định một phần lãnh thổ của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa trong quần đảo Tây Sa làm vùng sự của lực lượng vũ trang Hoa Kỳ. 7. Năm 1960, 1972, 1974, bản đồ thế giới cho Cục đo đạc của bản đồ thuộc Thủ tướng Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa xuất bản năm 1972, trong đó có ghi Tây Sa và Nam Sa theo tên Trung Quốc. Các bản đồ của miền Bắc các năm 1960, 1974 cũng ghi rõ Tây Sa, Nam Sa là lãnh thổ của Trung Quốc. Chứng cớ Đảng Cộng sản Việt Nam làm nô lệ. 1. Năm 1928, nội quy đệ tam quốc tế có thêm một điều 29, buộc Ủy ban chấp hành Trung ương của Hội Đảng phải trình lên Ủy ban chấp hành đệ tam quốc tế ECTI biên bản và phúc trình về công việc của đảng đó và phải được ECTI chấp thuận trước khi đảng đó họp đại hội. Về cơ cấu và phương pháp làm việc của các đảng hội viên thì đệ tam quốc tế nói rõ ràng, một đảng viên cộng sản phải lệ thuộc sự chỉ đạo của đệ tam quốc tế và các chỉ thị và quyết định của đệ tam quốc tế ra cuộc đảng, và tất nhiên mỗi đảng viên của các đảng đó. 2. Trích các văn thư Hồ Chí Minh viết gửi Đông Phương Bộ đệ tam quốc tế cộng sản trong các năm 1927, 1938. Như vậy, vấn đề đặt ra với tôi là tôi sẽ theo đề nghị nào thì không thể đặt cả hai đề nghị cùng một lúc. Tôi phải đi đâu, Chiêm hay Thượng Hải, công tác của tôi ở nước nào gần hơn cả. Tháng 11 năm 1924, tôi được Ban Phương Đông và Đảng Cộng sản hấp phải đến Quảng Châu để làm việc cho Đông Dương. Đồng chí có thể hình dung nổi tôi đang sống trong một tình trạng tinh thần và vật chất như thế nào không? Biết là có nhiều công việc nhưng không thể làm gì được, ăn không ngồi rồi, không có tiền, sống ngày nào hay ngày ấy, mà không được phép hoạt động, vân vân. Hôm nay là ngày kỷ niệm lần thứ 7 việc tôi bị bắt giữ ở Hương Cảng, đó cũng là ngày mở đầu
thăng cứu đảng. Tình trạng trong hoạt động của tôi nhân dịp này, tôi viết thư gửi đồng chí để xin đồng giúp đỡ tôi thay đổi tình cảnh đau buồn này. 3 tháng 2 năm 1930, Hồ Chí Minh quy tụ ba đảng Cộng sản theo chỉ thị của Đông Phương Bộ, nhưng vì thành lập Việt Nam Cộng sản Đảng không đúng chỉ thị nên bị bắt sửa lại. Ngay sau đó, tháng 10 năm 1930, đặt vụ tái triệu tập và lập Đông Dương Cộng sản Đảng, trở thành tổng bí thư đầu tiên của Đảng Cộng sản Việt Nam. 4. Năm 1940, Hồ Chí Minh sau 30 năm lưu vong khi trở về thang Bắc Bó, Cao Bằng, đã đặt tên Hiền núi Mắt bên suối Lenin, chứ không có lấy tên anh hùng dân tộc Việt Nam để đặt tên cho núi, cho suối hay chỉ quê nhà. 5. Hồ Chí Minh đã nói nhận chỉ thị của quốc tế cộng sản về vấn đề cách mạng ở nước ta. Tôi đã hoàn thành nhiệm vụ và thấy có trách nhiệm gửi tới các anh chị em lời kêu gọi này. Ký tên thay mặt quốc tế cộng sản và Đảng Cộng sản Thông Minh, Biên, Ái Quốc. 6. Hồ Chí Minh nhắc nhở để các quốc tế là một đảng cộng sản thế giới. Các đảng ở các nước như là chi bộ đều phải nghe theo kế hoạch và các chung. Việc gì chưa có lệnh và kế hoạch của đệ tam quốc tế thì các đảng không được làm. Tháng 10 năm 1936, trong một văn kiện rất dài nói về chính sách mới của Đảng viết, Đảng Cộng sản Đông Dương là chi bộ của quốc tế cộng sản. Chiến lược cuối cùng của Đảng tức là chiến lược của quốc tế cộng sản. 7. Họp hành Đảng Cộng sản Việt Nam chia ngay đường để hình các lãnh tụ cộng sản Nga tàu trên đầu và đặt tượng Lenin ngay tại công viên Lenin giữa Hà Nội. Đại hội Đảng Cộng sản Việt Nam 11 tháng 1 năm 2011. 8. Cờ Đảng, cờ đỏ sao vàng, quốc huy đều là biểu tượng nô lệ. Cờ đỏ là cờ có nền màu đỏ và màu cách mạng Liên Xô, để phân biệt với màu cờ đảng của Nga Hoàng và quân đội của họ là bạch vệ. Quân đội cộng sản vì thế được gọi là Hồng quân. Sau tên búa và liềm để đại diện cho hai giai cấp Công và Nông thực hiện làm cờ của Đảng Cộng sản Liên Xô mà Lenin và Trotsky cầm đầu. Trotsky thêm vào đỉnh búa liềm một ngôi sao 5 cánh màu vàng thành quốc kỳ vào năm 1923, kéo dài tới năm 1991. Và với tư cách cha đẻ của Hồng quân, ra lệnh cho mỗi người lính đính trên mũ và áo một ngôi sao 5 cánh đỏ, coi như đại diện cho 5 châu lục cách mạng Liên Xô sẽ bắt tiền đến. Cờ đỏ của liềm và cờ đỏ sao vàng từ đất nước chi bộ mang về làm đảng tỳ và quốc tỳ của họ. Theo Võ Nguyên Giáp, hiệu này còn cho Hồ Chí Minh mang về từ nước ngoài mà không nói là nước nào và được chính thức đeo lần đầu tiên vào ngày 19 tháng 5 năm 1941. Lá cờ được đeo giữa hang Bắc Bó, nơi khai mạc hội nghị thành lập Việt Nam độc lập đồng minh hội. Lá cờ đỏ sao vàng được lực lượng Việt Minh sử dụng hiệu triệu nhân dân đấu tranh giành độc lập dân tộc. Tháng 8 năm 1945, quốc dân đại hội tại Tân Trào đã quyết định lấy cờ đỏ sao vàng làm quốc kỳ của nước Việt Nam độc lập. Ngày 12 tháng 9 năm 1945, cờ đỏ sao vàng chính thức xuất hiện trong buổi lễ tuyên bố độc lập tại quảng trường Ba Đình. Ngày 5 tháng 9 năm 1945, Chủ tịch Chính phủ lâm thời Việt Nam Dân Chủ Cộng hòa Hồ Chí Minh ký sắc lệnh quyết định quốc kỳ Việt Nam là cờ đỏ sao vàng. Thực tế, nhân sinh tuyên truyền trường sinh 24 tập của Cộng sản Trung Quốc từng được đài VTV3 của Cộng sản Việt Nam chiếu thì thấy lá cờ này năm
muôn ẩu nên cứ mỗi nơi nói một cách đầy mâu thuẫn. Cộng sản Việt Nam tình tranh cãi nhau về chuyện ai là tác giả quốc huy này, trong khi tác giả vẫn định giới cầm quyền tìm cách cướp công. Tới tháng 2 năm 2004, Thủ tướng Cộng sản Việt Nam Phan Văn Khải đã phải có ý kiến chỉ đạo xác định công lao của họa sĩ Bùi Cam Chức. Ngày 23 tháng 9 năm 2004, Bộ Văn hóa Thông tin đã thông báo kết luận của Thủ tướng Khải về vấn đề này. Tất cả cờ đảng theo cờ Liên Xô và Cộng sản quốc tế, cờ quốc gia theo quốc kiến Trung Quốc, cho tới tiêu chí độc lập, tự do, hạnh phúc là ba mục tiêu công tác dân chủ nghĩa của Tôn Văn. Mở đầu tuyên ngôn độc lập 2 tháng 9 năm 1945, lấy trong tuyên ngôn độc lập 1776 của Hoa Kỳ và tuyên ngôn nhân quyền và đặc quyền của cách mạng Pháp năm 1791, thực ra là năm 1789. Sau một phần trở thành phần đầu của hiến pháp năm 1741 cho tới quốc huy cũng toàn là đi vay mượn. Chị Hoàng Tùng viết, mùa thu năm 1950, Trung Quốc phái 2 đoàn cố vấn sang Việt Nam, một đoàn chính trị do La Quý Ba làm cố vấn, còn tổng cố vấn về vấn đề quân sự là Đi Quốc Thanh. Ta không hiểu thâm ý của Trung Quốc, họ muốn sửa ta, họ sang để giới thiệu kinh nghiệm của Trung Quốc, lý luận Mao Trạch Đông, lý luận quân sự, tổ chức quân đội. Việc đầu tiên của họ là sửa quân đội của ta đã, họ đã sửa cả đảng trong quân đội nên mới lập ra chức chính ủy. Nước ta chỉ có trình viên. Năm 1951, đoàn cố vấn thực hiện trình đốn quân đội ta. Năm 1952, Mao Trạch Đông và Stalin gọi Bắc sang, nhất định bắt phải thực hiện cải cách ruộng đất. Sau thấy không thể từ chối được nữa, Bắc mới quyết định phải thực hiện cải cách ruộng đất. 10. Thư gửi Stalin. Đồng chí Stalin kính mến, tôi gửi cho đồng chí cương lĩnh ruộng đất của Đảng Lao động Việt Nam. Cương lĩnh này tôi đã hoàn thành với sự giúp đỡ của 2 đồng chí Lưu Sao Chi, tức Lưu Thiếu Kỳ, còn đọc là Lưu Giao Quy, và Văn Rời An, đề nghị đồng chí tìm hiểu và đưa ra chỉ thị về cương lĩnh này, gửi tới đồng chí lời chào Cộng sản Hồ Chí Minh ngày 31 tháng 10 năm 1952. 11. Năm 1954, Hồ Chí Minh cầm đầu Phái đoàn Cộng sản Việt Nam dự hội nghị Diễn Châu Quảng Tây Trung Quốc đã theo lệnh ông Chu Lai Ân và Liên Xô tới sự chia đôi đất Việt tại Bình Việt mùng 7 ở hội nghị Geneva cùng năm. Mặc dù ban đầu sau chiến thắng Điện Biên Phủ, phía Cộng sản Việt Nam đòi tiếp tiến với ta, sau này Cộng sản Việt Nam đã phải đổ biết bao xương máu trên dài đất từ Bình Việt 17 tới Bình Việt 13. Khi hay tin chia đôi đất nước, trưởng phái đoàn quốc gia Việt Nam, ông Nguyễn Quốc Định đã tuyên bố ngay: tôi đề cho phái đoàn Việt Minh chịu trách nhiệm đối với lịch sử chia đôi, nghĩa là sớm muộn lại có chiến tranh. Ông Trần Văn Đỗ làm bộ trưởng ngoại giao, thay thế ông Định đã đứng lên phản đối quyết định chia đôi đất nước. Giọng nghẹn ngào bị xúc động trong bầu không khí im phăng phắc của cả hội nghị. 12. Ngày 13 tháng 7 năm 1955, Hồ Chí Minh đã viết nguyên văn như sau: Lenin, người thầy dạy vĩ đại của cách mạng vô sản, cũng là một tình đạo đức rất cao, dạy chúng ta phải thực hiện cần kiệm liêm chính, tinh thần Lenin muôn đời bất diệt. Hồ Chí Minh, 13 tháng 7 năm 1955. 13. Tại Đại hội
biểu toàn quốc lần thứ 2 ngày 1 đến 19 tháng 2 năm 1951 ở tỉnh Tuyên Quang. Hồ Chí Minh phát biểu về lý luận Đảng Lao động Việt Nam theo chủ nghĩa Mác Lênin, lấy tư tưởng Mao Cảnh Cảnh Đông làm kim chỉ nam. Năm 1950 và năm 1951, Hồ Chí Minh đã tuyên bố ít nhất 2 lần trước đám đông. Các cô, các chú nên biết rằng ai đó có thể sai, thì đồng chí Stalin và đồng chí Mao Cảnh Đông không thể nào sai được. 11. Về hiến pháp năm 1959, Nguyễn Đình Lộc, Bộ trưởng Bộ Tư pháp năm 1991 đến năm 2001. Từ năm 1980 là hiệu phó trường tư pháp, người trực tiếp tham gia soạn thảo hiến pháp năm 1980 và 1992, thừa nhận hiến pháp năm 1959 được hình thành trên cơ sở tiếp thu hiến pháp năm 1936 của Liên Xô. Cách tiếp thu chủ yếu là dịch. Ông Lộc nói, ở thời điểm đó, Việt Nam chưa có nhiều người giỏi tiếng Nga. Chúng ta dịch hiến pháp Liên Xô chủ yếu qua tiếng Pháp và tiếng Trung Quốc thì khác Việt Nam ở chỗ tính từ đứng trước danh từ. Phần về Quốc hội, nguyên văn tiếng Nga là Quốc hội là cơ quan cao nhất của quyền lực nhà nước. Nếu coi Quốc hội là tư pháp và nhà nước là hành pháp, là hai bên độc lập, thì bên này không thể cao cấp nhất của bên kia. Đại dịch theo bản tiếng Trung Thành, đại dịch theo bản tiếng Trung Thành. Quốc hội là cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất. Việc tiếp thu vội vã tới mức theo lòng. Từ năm 1960 đã giải thể Bộ Tư pháp, trước đó Liên Xô cũng giải thể Bộ Tư pháp, nhưng ta đã không nghiên cứu cho kỹ vì sao Liên Xô giải thể. Nhà nước Liên Xô là liên bang, ở cấp liên bang họ không có Bộ Tư pháp, nhưng các nước Cộng hòa lại có. Hoàn cảnh ra đời của hiến pháp năm 1936 của Liên Xô cũng khác. Năm 1936, Chủ tịch Ủy ban soạn thảo hiến pháp Liên Xô Stalin tuyên bố Liên Xô đã hoàn thành xây dựng chủ nghĩa xã hội, trong khi hoàn cảnh nước ta năm 1959 là vừa thoát ra khỏi chiến tranh và vẫn đang rất nghèo nàn lạc hậu. 15. Di chúc Hồ Chí Minh viết sau khi chết. Năm 1969 sẽ đi gặp vùng Bắc vùng lên. 16. Hồ Chí Minh chết được Cộng sản Việt Nam đem rất cắt Tây Lăng ngay trước thủ đô và dùng mô hình lăng Lenin cho Liên Xô đưa qua. Tất cả hành động này đều tỏ rõ tinh thần nô lệ của Cộng sản Việt Nam. 17. Chính sách đồi trọ chính đảng và tham vô do Bộ trưởng Giáo dục Liên Xô Galenikov đưa ra và chủ nhiệm Ủy ban Khoa học Xã hội Việt Nam, Thứ trưởng Giáo dục Nguyễn Thành Toàn du nhập vào Việt Nam năm 1946. 18. Năm 1951, Trường Chinh khi đó là Tổng thư ký Đảng Lao động Việt Nam kêu gọi làm chư hầu vương quốc quan Việt Nam. Với đồng bào thân mến, tại sao lại nhận vào trong nước Việt Nam trong nước Việt Nam yêu mến của chúng ta là một nước biết bao lâu làm chư hầu cho Trung Quốc, sẽ cứ chữ tỳ hoặc của bọn các đặc sư bản thêm vào. Tại sao ta phải truyền bá trong dân chủ tự ải nam quan đến Bụi Cà Mau, cách viết chữ kỳ chỉ của tên thực dân Alexander The Rock đã đem qua chữ mình như thế. Không, đồng bào của ta nên loại hẳn cách viết theo lối Âu Tây ấy. Âu Tây ấy, một cách viết rõ ràng, có mau thật đấy, và ta sẽ trở về với chữ của ông bà ta ngày xưa là chữ nho của Trung Quốc. Vậy không biết Trinh viết truyền đơn này bằng cái chữ gì? Kêu gọi dân chúng loạn hẳn chữ viết theo lối Âu Tây, sau khi chính mình lại dùng chữ ấy, chẳng phải là Trinh tình trường vào mặt đấy.
19 năm 1953, Tố Hữu sinh năm 1920, năm 2002, một nhà thơ bồi bút nổi tiếng, từng làm tới Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Cải cách Kinh tế, đã từng viết bài thơ tân bốc được nhãn tên Joseph Stalin hết. Stalin yêu hết mấy, nghe con tập nói tiếng đầu lòng con gọi Stalin. Hôm qua loa gọi ngoài đồng, tiếng loa xe ruột xé lòng biết bao, làm tên sống dị xôn xao. Làm sao ông đã làm sao mất rồi, ông Stalin ơi, ông Stalin ơi. Hỡi ôi ông mất đất đời khó không, thương cha thương mẹ thương chồng, thương mình thương một, thương ông thương người. 20. Tổng bí thư Cộng sản Việt Nam Lê Duẩn nói trong một cuộc họp với chế đa viên, ta đánh Mỹ là đánh cho Liên Xô, đánh Trung Quốc, cho các nước xã hội chủ nghĩa và cho cả nhân loại. Liên Xô là tổ quốc thứ hai. Đích sự thật về quan hệ Việt Nam Trung Quốc trong 30 năm qua do nhà xuất bản Sự thật phát hành năm 1979. 21. Ngày 24 tháng 1 năm 2013, cựu Ngoại trưởng Nguyễn Mạnh Cầm đã nói lại điều tên của Lê Duẩn với đài BBC, ta đánh trả cho Trung Quốc cho Liên Xô, và phân tích nô dịch và bá quyền, chinh phục và điều động nhiều khi vẫn là lướt tư duy một mất một còn vẫn nổi trội trong các thời giao ban, vân vân. Đấy chính là thời buồn đã gây ra phong dịch cho dân tộc Việt Nam trong lịch sử. Nay nếu chúng ta cứ ức chế được nó, tương lai có nhiều điều khó suy đoán. Một lần lỡ thời cơ mất cả 5 năm. 22. Một dấu hiệu của Đảng Cộng sản Việt Nam Liên Xô hôm nay là Việt Nam ngày mai. Liên Xô đã sụp đổ năm 1991 rồi, thì sự sụp đổ Cộng sản Việt Nam chỉ là vấn đề thời gian. 23. Nhà thơ Việt Thương tên thật là Trần Quang Huy, năm 1928, thư ký riêng của Phạm Văn Đồng, là một thành viên ban nghiên cứu của Thủ tướng. Trong tập thơ Cửa Mở năm 1970 đã phản ánh ý thức của nhiều thế hệ ngày trước thì Cộng sản Việt Nam nổi nhất như thế nào, như hai câu thơ sau: đồng hồ Liên Xô tốt hơn đồng hồ Thụy Sĩ, đang Trung Quốc đòn không căn nước mình. 24. Khi Cộng sản Liên Xô gọi chức vụ thủ tướng là chủ tịch hội đồng bộ trưởng, thì Cộng sản Việt Nam cũng gọi chủ tịch hội đồng bộ trưởng. Khi Cộng sản Liên Xô bỏ danh từ này thì Cộng sản Việt Nam cũng bỏ luôn. 25. Tô Bửu Tráng, thư ký riêng của Tổng bí thư Nguyễn Văn Linh, nguyên phó bí thư tỉnh ủy Hậu Giang, giảng viên chính trị khu ủy khu 9 và giảng sư trung học văn chính khu 9, đã dạy về địa lý như sau. Về địa lý, yêu cầu của bộ môn là giới thiệu khái quát địa lý Nam Châu, vị trí và vai trò của Liên Xô trên thế giới, đi sâu về hình thể và tài nguyên để tăng lòng yêu phe xã hội chủ nghĩa, Liên Xô thành trì cách mạng thế giới và tổ quốc ta. 26. Thủ tướng Cộng sản Việt Nam Phạm Văn Đồng sau khi chiếm được Việt Nam năm 1975 đã kiêu hãnh nói: ta nắm được ngọn cờ xã hội chủ nghĩa lên toàn cõi Việt Nam. Khẩu hiệu phổ biến khắp nơi: chủ nghĩa Mác Lê, bất chiến bất thắng. 27. Đặt tên nước là Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam là theo văn phạm tiếng Hoa và áp đặt chủ nghĩa xã hội ngoại lai lên đầu dân tộc. 28. Năm 1981, theo hiến pháp 1980, lãnh đạo hành chính là chủ tịch hội đồng bộ trưởng thay vì thủ tướng là dập khuôn theo Liên Xô. 29.
cuộc gặp gỡ bí mật cấp cao Thông Việt ở thành đô Thủ Phủ, tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc vào hai ngày mùng 3 mùng 4 tháng 9 năm 1990. Lý Bằng, các đánh dân Nguyễn Văn Linh, Đỗ Mười và Phạm Văn Đồng tại thành đô. Sau đó, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Sơ Thành đã phải thốt lên. Thế là một cuộc bắt buộc mới rất nguy hiểm đã bắt đầu, lập tức thành sự áp lực của Trung Quốc như phe thân